Cái gì? Nó báo ở đây làm không chụp kịp em sử dụng dao. Ok, hôm nay chúng ta sẽ chơi sớm một tí và thử sức với một tựa game hack não. Không biết là có ai là fan của dòng trinh thám Sherlock Holmes rồi Conan không? Còn có lẽ tí nữa K2 vì ngày mai là thứ 7 thì tôi cũng rảnh, anh em chắc cũng rảnh, thì chúng ta sẽ đến với một tựa game kinh dị nổi tiếng đái ra quần. Còn muốn biết nữa là game gì thì anh em hãy cùng theo dõi nhé. Mẹ đánh đéo gì, cái đấy đái ra quần thật. Điêu làm chó. Chó sẵn rồi. Không, ý tao bảo là tao điêu thì mày làm chó. Còn nếu mà tao nói dối thì hai đầu gối tao bằng nhau. Go away, you swine! Leave, or I'll make you bleed! Vừa He's vào all đã came mơ. from the swamps. Này. Could be toting contraband. Holmes! Help me! Do not fight the calling! Blood! I beg of you, Holmes! Đây Today! là hôm á. Relieve Đại tài của chúng your ta đấy. blood! Đéo gì vừa vào quần quại này. Oh, no. No, it can't be. It can't end Số like làm gì this. cái dâu ông này giống cái ông bác Again, sĩ this đi bên nightmare cạnh ông, haunts me. Tên là gì? It won't let me forget. How did this all Chắc begin? mình xem phim này bao nhiêu lần rồi, bao nhiêu phần rồi mà mình vẫn cứ quên tên cái ông này. Mình nhớ mới Sherlock Holmes. Doctor gì nhở? Ông ấy là bác sĩ, nhưng mà tên gì quên mẹ em rồi. Mà xem đéo biết bao nhiêu phim rồi vẫn cứ quên. A Sherlock Holmes Adventure, một cuộc phiêu lưu của Sherlock Holmes. Tòa nhà 442B, Baker Street. Phần này là tựa game này là một trong những Quen, hình như mình có chơi một game Sherlock rồi. từ phần game hay nhất của dòng Sherlock Holmes này, tạo ra một cái tiêu chuẩn rất cao cho dòng game Sherlock Holmes và khiến ít các phần tiếp theo đấy có thể vượt mặt được cái phần này. Đấy là tôi nghe quảng cáo thế, tôi nghe chúng nó, tôi lên tôi đọc chúng nó review thế. 221 không phải 441. Còn bây giờ chúng ta mới cùng trải nghiệm để xem liệu nó có hay thật không. Ở đây, ngày hôm của chúng ta đây, nhìn gentleman. Good morning, Holmes. Looks like a typical London day. Fog in the morning, fog in the afternoon. Ah, and here's a surprise. Cái gì Fog in the Wilson, evening. Wilson gì? Good morning, Watson. Watson. Can you Watson. imagine? I have been at it since 5 a.m. and I scarcely think my list of patients for the day has even been touched. What is more insufferable, I haven't even had a moment with the morning paper. They say the minister will assuredly... Holmes, whatever is the matter? You haven't heard a word I have said. It is the tedium, my dear Watson. Life is ordinary, the papers are lifeless. Any hint of audacity, and dare I say romance, has vanished from the criminal world. Holmes, it is only temporary. You know perfectly well that sooner or later an exceptional incident will occur in London or thereabout, which cannot rest till the talents of Sherlock Holmes are called into play. Then it will be up to your agile wit to set things right, which should satisfy your constant need for mental gymnastics. I hope the heavens hear your words, Watson. Ông I Holmes này hope là they ông, do coi cái indeed. việc phá án như là I kiểu must take tập my thể leave, dục cho Holmes. bộ não, I have tập an thể dục tinh appointment thần with a của rather ông ấy odious đang man, chán vì không có cái vụ Captain nào để giải. Stake. He is apparently in a state Thánh with danh. near tachycardia due to some problem involving his manservant. Why don't you get out for a brisk walk, Holmes? Perhaps buy a newspaper or
Visit that fellow, Barnes, over on Glentworth Street. You might remember him, the bookseller. He has some new volumes of the particular sort that should occupy your mind for a time. Tiếp chồng cứng thế. Tóc kiểu slick back, vuốt keo cước phăng phiu. Xem nào, mình có thể đi được không? Ủa, đi về nào ấy? Kích để đi. Chuột, tất cả dùng chuột. Mình hãy tự xem cái căn nhà của mình có cái gì. Diêm. Đến con chuột cũng phải làm hình tổ thuốc nữa. Có được ăn cái gì không? Sáng ra không cho ăn à? Đi kiểu này không phải dùng bàn phím đâu. Vãi cháy luôn. Hy vọng là mình chỉ cần điều tra án mạng thôi chứ không phải chạy cái gì. Chạy chắc chết luôn. Này tí có nhìn thấy cái vẹo gì mà điều tra. Hình mà toàn xa thế này chết. Ui, găm trong mình con dao mà Đếch biết sử dụng. Nó không có hướng dẫn à? Phòng này không vào được này. Cái phòng này thì được. Đây chắc là cửa ra. Không biết phòng gì. Item, dialogue, document, report, map. Trời, chuyển sang cả góc nhìn thứ nhất được. Ôi vãi. Có khi chuyển sang góc nhìn thứ nhất này hay hơn nhỉ. Đấy. Đấy. Này đấy. Mình có quả bộ sưu tập tẩu này. Hình chả biết hình ai. Violon đúng rồi. Holmes giỏi chơi nhạc lắm. Chơi violon hay lắm. Một trong những cái tựa phim Sherlock Holmes hay nhất mà tôi xem không phải là cái dòng Sherlock Holmes mà chiếu ở ngoài rạp đâu, mà anh em hãy tìm Sherlock thôi, không có chữ Holmes. Sherlock mỗi tập đâu đó một phần chỉ có, nó là series phim, một phần nó chỉ có khoảng 3-4 tập thôi, mà mỗi tập thì dài con mẹ nó 1,5 tiếng 3 tiếng gì ấy. Xem cảm giác mẹ xem được một phần mất cả tuổi thanh xuân, cứ phải xem liên tục nhưng mà hay thật, chứ nó không phải là cái Sherlock Holmes mà ra rạp xong rồi có cái ông The Strand, boy, the Strand. Ông gì mà đóng Iron Man diễn đâu. Sherlock của một cái ông mà đóng Doctor Strange ấy, Hugo Strange. À không phải Doctor Strange nhưng mà không phải Hugo Strange. Hugo Strange là của Batman rồi, tôi nhầm. Doctor Strange mà dùng phép thuật ảo ấy. Đấy. Benedict gì thì phải. I have no reason to go there. Benedict Cumberbatch. Diễn viên chính là Benedict Cumberbatch, đóng hay lắm. Còn một cái tựa phim khác về Sherlock Holmes. Ủa mà nhiệm vụ của mình là cái vẹo gì vậy?
Barnes over the Claro Street. I remember him, the bookseller. He has some new volume, particular short by our time. Ok. Ok. Ok, cái gì nhỉ? Phố gì nhỉ? Glenwood Street. Malcolm Street. Kiến trúc ngày xưa hay thật ạ. Còn một tựa phim khác cũng là series phim mà xem nó ở một I have no reason to go there. ở một cái câu chuyện khá là khác, góc nhìn rất là khác. Watson là không phải con trai nữa mà là con gái, và một tập của nó thì cũng chỉ tầm khoảng hơn nửa tiếng thôi. Thì Sherlock Holmes trong phim đấy là một kẻ nghiện ngập, và bác sĩ Watson thì lại là I have no reason to go there. This won't be of any use to me. bác sĩ Watson thì là người giúp Sherlock chữa cái bệnh nghiện thuốc phiện. Lý do ông ấy nghiện là ông ấy chán đời, chả có gì làm, chả có vụ án nào, thế là nghiện cho vui. Thì tựa phim đấy tên là Elementary, tức là các yếu tố cơ bản. Đây rồi, Glenwood Street. My respects, Miss Fleming. Good day, Mr. Holmes. Mình đi mua sách cơ mà. Barnes Bookshelf đây. Good morning, Mr. Holmes. How are you? I have some new novels that should interest Nếu you. anh em mà A có nice hứng thú illustrated với volume cả on cái dòng fish trinh thám, and a collection of cả hành legends động on nữa, piracy. hai They phim must be đấy, here hành somewhere. động cũng hay, xem hút lắm, thì có thể thử xem. Trời, ông vừa nói gì nhỉ? Fish Legend on Piracy là cái gì? Cho mình tự tìm à? Ah, the pirate's book. Ôi. Chơi góc nhìn này ổn hơn là chơi góc nhìn thứ ba ấy nhỉ? A book about sea fauna. Vãi cả các loại cá. Vẩy này, con lên snapper này vẩy đẹp nhỉ? Tiếp đi xem có mấy con mình nuôi siêu không? Có con Tom Hum không nhỉ? Siêu vật cá phải tôm đâu mà phải tôm hung. Ngày trước cái thằng kia nó chơi sim 3 anh em ạ, nó khốn nạn lắm. Nó đi nó câu được một con tôm hùm, xong rồi nó về nó đặt tên là Tom Hum. Thằng nào? Mày. Cái thằng mà tí nữa sẽ chơi cái tựa game kinh dị cho anh em xem, nó khốn nạn lắm. Level siêu mắc luôn. Đứa có vẻ xinh đẹp. Mẹ câu tôm hùm về mẹ lười đặt tên đặt mẹ Tom Hum. Vãi đái. Chính là cái thằng đang chơi Sherlock Holmes. I will take them. Thank you, and goodbye, Mr. Holmes. Tao làm đèo có vú mà vu khống. Về nhà thôi.
có nút chạy. Này cho nhanh. Không có nhảy nhót gì à? Có một vài cái nút tắt. E phát là vào. E là inventory luôn. Em qua bàn đi. Bắt em ở đây làm vẹo gì nữa. Đừng bảo còn phải mua báo nhá. Thử xem. Vừa vào lại thấy đau đầu. Strand! Strand! By the Strand! So, my young friend, what is the news? Nothing of interest for the great detective, sir. Those old stuffed shirts ate up half of London at their big scientifical to-do, and some Scandinavia princess is driving the locals wild with curiosity. A Scandinavian royal is in London? If you and the lads can look sharp and find out more about her visit, there will be some coin for your pockets. Righto, Mr. Holmes. If there's aught to be found, the irregulars will have it. I'll send the words out to the lads. It is necessary to keep my informants in fighting form. Báo Strain 6 tháng 9 năm 1894. Ông nội mình còn chưa đẻ nữa. Mình có phải đọc hết cái đống này không? Chắc đéo cần đâu. Rồi. Sao đây? Phòng này phòng gì sao mình không được vào? Đừng đi ngủ vậy. Khiếp, ở bừa bộn vãi, chăn vứt mẹ xuống đất này. Chăn gối kìa. Rồi, giờ làm gì tiếp? Ôi vãi. Cho em về nhà. Tiếp đây vậy. I have no reason to go there. Chưa được đi. Hỏa. My respects, Miss Fleming. My respects, Miss Fleming. I have no reason to go there. Xe ngựa chờ mình chăng? Ha. I have no reason to go there. Đây phải. Rồi, giờ làm gì? Khó nhỉ?
đời heo. Captain Stanwick House ở đâu? Sao đi đến đấy được? Ba mươi số mà. Bây giờ là mình phải đến nhà của ông thuyền trưởng Stanwick, tức là đến chỗ với cả đây. Mình nhớ Watson có nói, ông Watson có nói là ông ấy đến đây. I have an appointment with rather odious man, Captain Stanwick, apparently in a state tachycardia due to some problem involving his manservant. Get out, please. Có nói cho mình ở đâu đâu. Khó vậy. I have no reason to go there. Chưa có lý do để đến nhà ông kia. Đường này không đi, đường này không đi, đường này không đi, đường này không đi được. Lại đi đục cửa từng nhà thôi. Không được. Bồ câu đứng chắn cả đường, không dám lên được bồ câu. Bồ câu dạng người vãi đái. Holmes! Đây rồi, đây Here! rồi. Vãi, nhà gần thế. Ah, it's good that I found you, Holmes. As I told you this morning, I visited Captain Stanwick. Although his symptoms are not serious, the circumstances which caused his palpitations are quite peculiar. Perhaps you can make something of it. Here is Captain Stanwick and Sergeant Ruffles. Captain, I understand from Watson you are quite upset. Any man will be the same, and with less provocation. My servant has left in the middle of the night. Damned ungrateful after all I have done for him. To top it off, he knows not one word of English. Finally, if he causes any damage, I will bear the brunt of people's anger and suffer the consequences, as I am the person who brought him to England. How long was he in your employment, and is he accustomed to vanishing in this manner? We returned from Australia more than 5 months ago now. But to his credit, he never left this house before now. He is afraid of the city, as are many inhabitants from open spaces. Could he have stolen something? Upon my word, no. How much money does he have on his person? Frankly speaking, he didn't have any money. I kept his wages for him, and they are in my safe. In any event, what the deuce would he have a need for money? Who knew that he worked at your home, and had he any contacts here in London? Anyone who deals with me professionally knows Baopa is my personal servant. As for his contacts, they are limited to the delivery men who bring food or other items to my home. What reason could he have to see anyone other than myself? Chế độ nô lệ vãi cả đái. Mẹ thuê người ta làm việc, trả lương cho người ta, không cầm tiền lương của người ta để vào trong két.
Now then, Sergeant, what is it about, and what elements of the crime do you have documented? Referring to the official report, the following particulars were taken down. A young Maori responding to the name Beaupa was reported missing by his employer, Mr. Stenick. No one in the surrounding area saw or heard anything relevant to this incident. In truth, we rarely concern ourselves with cases such as this, but the lad speaks not a single word of English, and according to his employer, has considerable strength. Considering the wild customs of his native land, who knows what damage he could cause? You must know, Mr. Holmes, there have been a few similar cases reported recently. The facts are much the same. Immigrants from the poor districts have been reported missing by their families. We expect that some low-class brothel has opened its doors to the local exotics, and Mr. Holmes, you can imagine how word would spread. Mark my words, with his unique looks and speech, we'll find this boy in no time. I imagine he'll have nothing worse to show than empty pockets and a delighted air. That is a possibility, to be sure. However, I would be most grateful if you could ask your superiors to send me the reports about those similar cases. I rely on you, Ruffles. Watson, continue your search here. I must follow another lead. What lead? Mình đã có lead rồi. Tức là người hầu của ông này đã trốn khỏi nhà vào nửa đêm, không biết một từ tiếng Anh, không có mối quan hệ với ai, không có đồng tiền trong người. Và đây không phải là vụ duy nhất, mà theo phía cảnh sát thì có rất nhiều vụ được báo cáo như thế. Rồi nó có gợi ý cho mình. Đâu nhỉ? Recommend. Đó. No. Ồ. Nè. Nãy mình ấn cái gì? Bỏ mè. Nãy mình ấn cái gì nó ra cái gợi ý mình làm việc. Bấm nút tắt. Run cap lock. Item. Close inventory dialog. Report document. Ở đây mình có cái gì đấy cứ đi khám phá xung quanh đây tí vậy. Xuôi, xuôi, bước mẹ qua cây. Đây chắc là phòng của người hầu đây. Đây, có cái hình gì thì kỳ lạ, hình con cá. Ôi vẽ đẹp thế. Con cá ăn thịt người. What a peculiar drawing. Người Maori. Đây là Beaupa. Beaupa. Một người dân. Tôi cũng không biết tôi đang tìm và nhìn vào cái gì nữa.
This appears to contain some measure of opium. I shall analyze it at Baker Street. Opium là cái chất gì nghe cũng quen. Ồ, có vết chân này, có vết chân này. Footsteps. Let's see. Đo phát. The size is undoubtedly 7. The shoes are also hard-soled. Giày đế cứng cỡ 7. The size is undoubtedly 7. The shoes are also hard. Tao có bộ cài 3 phần cơ. Footsteps. Let's see. The size is undoubtedly 7. The shoes are also hard-soled. Cái giày này khác này. The size is undoubtedly 7. The shoes are also hard. The size is undoubtedly 7. The shoes are... Vậy nó còn... Footsteps. Let's see. À, soi. Có cái đếch gì để soi. The right shoe is missing a nail. Thiếu một cái đinh ở đế giày bên phải. À đây. Còn cái Footsteps. Let's see. Còn cái vẹo gì nữa? Footsteps. Let's see. Footsteps. The size is undoubtedly 7. The shoes are also hard-soled. The size is undoubtedly 7. The size is undoubtedly 7. The shoes are also hard-soled. Yes, there is something here. Yes, there is something here. Yes, there is something here. Đi lấy chùa cái thang mang vào soi. Cái này cái đường cái thang mà nãy nhìn thấy ở bên ngoài này. Mày đi qua đây chưa? I have no reason to go there. This should prove useful. Yes, there is something here.
Yes, there is something here. Xảo dựng cái thằng. Footsteps. Let's see. Yes, there is something here. Yes, there is something here. Wow. Sợi vải. Fibers. Why are they here? It will be necessary for me to examine this more closely at Baker Street. Trời, thằng kia trèo nó bị sứt da, nó bị tuột chỉ, làm quái gì? Why they here? Cái giày này chắc là hết rồi. What do you make of this, Holmes? Suit yourself, Mr. Holmes, but it seems to me you're just wasting valuable time. Trust the instincts of a seasoned policeman. In my professional view of the case, this lad went on a spree and will pop up wiser if poorer in pocket. Have you found anything, Mr. Holmes? Phía cảnh sát thì cho rằng cái vụ này không đáng quan tâm. Cuckoo. I don't have enough information. I should return and investigate further. Ban nãy mình đào đâu ra cái nó chỉ ấy nhờ. Chưa gì đã thấy đau đầu nhưng đã. Ôi. Converse with everyone you can about old topics. Sau đấy mình mới trở về lại cái phòng của mình. Hỏi thằng bảo vệ này xem nào. Nhìn mặt này. Ôi. Nói chuyện anh ơi. I have no reason to go there. Mình chưa được đi ra ngoài phạm vi này. Nhức não quá. Hết rồi còn đâu. Hết rồi mà. Flaxen, yellow in colour.
The lock was not cracked. Khóa không bị phá. The lock was not cracked. Hết rồi đúng không? I don't have enough information. I should return and investigate further. Cái gì nữa? Hay. Ui rồi ôi. Kinh quá. Tối nay mất ngủ con mẹ nó rồi. I have no reason to go there. Mẹ đi sang bên kia. I have no reason to go there. Nó trèo. À, nó trèo sang bên này. Đây. Ồ, nó trèo xuống đây. Kéo nhìn rõ với chân. I have no reason to go there. Ô vãi đái. Gỡ hàng vết chân của nó ra đây. I have no reason to go there. Không hiểu sao lại no reason. Gì đấy? Nhìn thứ ba xem nào. Hoang mang quá. I have no reason to go there. Nó đi vào đường đấy lại còn kêu. Game lỗi à? Rõ ràng nó đi vào cánh cửa còn gì nữa. Nói chuyện anh ơi, nói chuyện anh ơi. Ba người thôi mà. Footsteps. Let's see. Còn nhìn được gì ở đây nữa? The size is undoubtedly... Khó vãi nồi. Hết mẹ cái để soi còn đâu.
Không biết giày này còn cái gì ấy nhỉ? The size is undoubtedly 7. The shoes are also hard-soled. Sợ thật đấy. Không đánh được đâu. Không đánh thì không đánh được. How strange. This appears to be a fish scale. I shall have to examine this more thoroughly under the microscope. Soi được cái quả fish scale này, lòi mẹ cái mắt. Mình vừa mua cuốn sách về da cá xong, ôi vãi đà. Cho em về nhà thì chứ. Everything in good time. First I must find Watson. Everything in good time. First I must find Watson. I know. Come, Watson, we must return to Baker Street. What do you make of this, Mr. Holmes? Mr. Stenick, I wish my news were your servant simply left your employment voluntarily for the service of a more honest man. Unfortunately, I don't have that pleasure. In truth, the news is grim indeed. Your servant was seen in the company of 2 men yesterday. Ở đâu ra đấy? One of the 2 is a man of moderate size, very robust, and a mature age. His profession, which will be the key element in our investigation of this affair, will be determined by me within few hours. The other is a young Hindi who is tall and only recently arrived in England. There is a darker side to these events. Your man was not with them by choice. Rather, the evidence shows he was kidnapped. At this moment, the reasons behind this villainous act are unknown, but rest assured, the truth will not elude me for long. Gentlemen, I wish you a good day. Come, Watson, we must hurry. There's a great deal to do and little enough time to spare. Holmes, I must protest. You did not spare my client, Captain Stenick. This seems unusually harsh. That may be, Watson, but now what matters more is to know the reasons behind the kidnapping of this young aboriginal yesterday evening in central London, and more importantly, what has become of him. I must concentrate on a small experiment I will run to test my theories. Please go to the poor Lovelorn Barnes and ask him if he has something on the Maori nation and its traditions. Also, if you should happen to see the newsboy outside, find out what he knows, and if it has value, give him a coin. And for God's sake, don't be a miser, Watson. A miser? You cost me one of my patients, and you question my level of generosity with your informers? Oh, really, Holmes, sometimes you go too far. Sâu tính thật. Ok. Giờ là Now it can't be used for anything. thì soi Nothing. Nothing. Acid lên mấy cái lọ này ra nước. Cái gì? Cho đọc được.
Nothing. Bỏ đồ vào đây đúng không? Bên này pha chế thì nghĩ Now pha it chế can't nhá. be used for anything. According to this monograph, the fish scale appears to be from a perch, a saltwater fish with high commercial and culinary value. Một loại cá nước mặn có giá trị. Very interesting. Chỉ là miếng vải thôi mà. Miếng vải có gì đặc biệt vậy? Vải này không được dệt ở Anh mà có nguồn gốc ở Ấn Độ. These rope fibers are clearly hemp. Now, about the origin of these stains. Nothing. Let's see if I can obtain a reaction with the help of my chemicals and apparatus. Ha. Now it can't be used for anything. Axit Now it can't be used for anything. Now it can't be used for anything. Hay thế. Cái máy này là cái như thế nào ấy? Dùng một cái ly tâm xóc lọ nó lên rồi sao? This is evidently coal soot mixed with water, and given the absence of any salt particulates, it must be fresh water. The meatball ignited but failed to burn completely. There are, without a doubt, mustard seeds present, probably in exotic form. What could be the other components, I wonder? Now it can't be used for anything.
xong rồi nhỉ? À, vẫn còn phải pha cái đống này nữa. Let's see if I can obtain a reaction with the help of my chemicals and apparatus. Now it can't be used for anything. Không phải dùng cái này. Now it can't be used for anything. Acid. Đúng luôn. Perhaps if I apply heat? Lửa, bật lửa. À, diêm. Vẫn đéo rồi. Sóc lọ 3 cái. Lực đi tân khác nhau. Đổ ra 3 cái chai này. Rồi sao mà phán như thần. Incredible. I note a strong presence of opium blended with the concentrate of morphine. The remaining elements are a mystery to me. I should look from the window and see where Watson is. Trời, mẹ Watson à? Chuẩn nghĩa luôn. There's a good lad. How does it go? Hello, sir. My associate, Sherlock Holmes, said you might have information for him about... now, what was it? The princess, Gav. He was looking for the scuttlebutt on this here princess what we visiting. Exciting goings on. Her bodyguard went missing the first morning after she got here. Nice job to look after a princess's body, innit, sir? They say he went out on the town having a go with the ladies, if you get my meaning. Like as not, he was trapped by some gang of toughs. Otherwise, who'd get the best of him? A proper giant he was by all accounts. Do I get me coins then, sir? Oh, thank you, sir. Obliged, I'm sure. Công chúa Scandinavian thì vừa đến London đã mất tích vệ sĩ, mà thằng vệ sĩ này thì thuộc loại cao to đen hôi, mồ hôi dầu hấp dẫn. Rồi sao? Hình như Watson xong việc rồi thôi. Please, Watson, leave me to my thoughts. I must concentrate. Thế là mình vẫn chưa xong việc. Nãy nói cái gì nhỉ? À, phải đến hiệu sách nữa để hỏi về một quyển sách thông tin về truyền thống của người Maori. Thì chuyện này cũng này đây. Good morning. Has your sprain improved? Good morning, Dr. Watson. It is slowly showing improvement. What can I do for you? Would you happen to have a book on the Maoris? If I have one available, it would be on that bottom shelf. Although, I'm not sure if I still have that particular book. Please don't trouble yourself. I will look for it.
Kệ sách cuối cùng. Kệ sách cuối cùng. Bottom shelf. Chắc là đây. À đúng rồi. Maurice Great Pictorial writing in the soul in order to express much more than simple artistic emotions. Rồi, lấy cái này về cho thằng Holmes. Good day. Goodbye, Doctor. Khó vãi. Holmes, what on earth did you say to Barnes to put him in such a state? Not now, Watson. Although I'm sure this bit of news is most significant, it must wait. We are piecing together a singular affair. This abduction story is much more complex than it appears. As I noted before, our next move is to locate the place of employment for one of the villains who abducted the young Maori. What part of London would such a man call home? Đồ ở đây à? Làm thế nào mà mình biết được? Vùng nào của London á? Mình còn chả biết London có những vùng nào đã đi bao giờ đâu. Nếu như mà một người không ở London đến London thì sẽ coi nơi nào là nhà, có thể đến đấy. Nơi mà chúng nó đầu tiên đến có thể là kiểu quán rượu hay bến cảng gì đấy. Bến cảng là gì? Wharf đúng không? Không biết từ đấy thế nào. Phở. À hình như chữ H cơ. Đừng bàn phí nữa. À được. Yes, Watson, there is little room for doubt. Our man is a bargeman who works at the Thames River wharfs. He is more precisely employed to transport and handle fish brought in by various ships. Our next step is obvious. We must find a cab and make haste to the Thames, near the warehouses. Sao? Rồi sao? Đi xuống đi xe ngựa này. Good day, Mr. Holmes. Đây. Bến cảng. Let's go. Ôi, mình phải qua được ban đầu thôi mà. Hết cả não. Ôi mẹ, mình còn chưa điều tra gì đấy. Why did we come here, Holmes? It's rather sinister here, and so cold. Lạnh thật. Precisely, Watson. Ah, good. Here's a pub. We can warm ourselves inside. Một cái pub. Excellent, Holmes. Nào mình cùng đi uống rượu. Đéo ở pub vắng này. Đèn đâu? DJ đâu? Quay lên. Sugar đâu? Good day to you, sir. Could you serve up 2 of your best pints and some information, if you please?
My pleasure, sir. What can I do for you? My friend and I are looking for a man who works one of the fishing boats at the docks. The name of the ship escapes me, but I do know for certain fact it has a coal-fed boiler. In truth, there are dozens of such boats that lay anchor here every day. What can you tell me about the look of him? Only that he is a robust man, about this size, wearing iron soles. Little help there. You've just described half of my customers. I have nothing for you. Here now, look for a man called Harper. He lives in a house not far from here, after the bridge near the warehouses. You can't go wrong finding his place. It has a large anchor painted on it. Either way, I am in your debt. Please tell me, for curiosity's sake, what troubles your friend? He's been waiting ever so long for a new wooden hand. It was to be here yesterday, but still no sign of it. He is quite low and has taken to the drink. The devil! Last night a nasty flea woke me, and me with only the hook on me scratching hand. And to add to me worries, imagine last summer I had worms. Worms? Yes, worms is what it was. A sudden attack in the middle of the night, again with only the one hand, and that blasted hook on the other. In my misery, I used the wrong hand. Lord, I was unable to so much as sit for 3 weeks. Well, gentlemen, again thank you. Have a nice day. Cái điều gì mà lại có con sâu rồi đánh con sâu bằng tay này nhưng mà lại dùng nhầm tay. I have no reason to go there. I'm sorry, gentlemen. This is private property. There's no entry here. Thôi, đi ra thôi. Nhà cái thằng gì đấy. Cái cầu cầu nó tả là có một cái tấm biển tấm biển cái mỏ neo to tướng, cái gì mà đó đi qua cái cầu. Nó bật lại xem. Đây, Harper, tìm ông Harper. Sau cái cầu gần cái khu nhà kho có một cái mỏ neo lớn được vẽ trên đấy. Đây, đúng là không thể lạc được. No one is here. Ồ, trốn nhá. No one is here. Đối diện. Excuse me for disturbing you, but I'm looking for a man named Mr. Harper. Do you know him? He lives just opposite you. He gone. Boat. Watson, I know this accent. These people are Nepalese, and as luck would have it, I am familiar with this dialect. Nepalese? Holmes, are you sure? Ahonitra. Chigong Senitra. Nitro. Bo Petro. Toro Nitro. Toka. This woman says her family has suffered a grave misfortune. This altar is for her son, a lad of 16, who disappeared just 1 week ago. Lại mất tích. Could he have run away to sea, or some other youthful adventure? Il koga bratsem. But presindrakum. Bo Petro. Toro Mitro. Ka. Waekta. Torikoto. Nitro. Petro. She said a man was seen in the area making inquiries about her son and their family. The man worked at the docks and had a silver eye. Yes, exactly.
He was a vile man with one silver eye. Malinhe gas, sundra broket hadu. Odaliga, Toromito, Ga, Petro, Doka, Nito, Waektoricota. She also says her son's belongings are on this altar. She says we may examine them and take anything that might help find her son. But what does this have to do with Captain Stenik's servant? Ui, điều tra đã hỏi cái gì mà hỏi. This is not Nepali. It looks like silver, but judging by the weight, it's a fake. Petro, Hidoka. Tao có hiểu cái gì đâu. Bê tòng hít tông cà. Nói chuyện với thằng này rồi. Thằng này câm à? Quả đáng làm sao được bằng cái loại đặt tên tôm hùm là Tom Hum. Ông này đã đi. Bây giờ làm gì nữa? How can I help the sick man? Sick man nào? Monsignor House. Xem lại là hơi thoại phát nữa. Làm việc ở bến cảng, có một mắt bạc. Ra bến cảng thôi. Bến cảng đi ra. Marble Master này. Hay nhỉ. Cứ vứt đây. Gì đây? Khó nào vậy? Bến cảng đây còn gì? Úi trời ơi. Hỏi thăm phát. Watson, it appears this young man is ill. Be a good man and see how serious it is. Here now, my young man. Let's have a look at you. Oh, Holmes. This man isn't ill. He's drunk. He fairly reeks of alcohol. It's not my fault. I swear it. Oh, my head. Oh, this gang of young toughs. They forced it on me. And then on top of it, they stole my parcel. What's that? You say you were forced to drink. Explain this and spare no details. Yesterday afternoon, I was given a parcel to deliver to an address not far from here. I was near the warehouse district when a gang of young lads attacked me. Before I could think, they drew knives and gave me a bottle.
telling me if I valued my life, I better drink it all. Ladies. Well, let me tell you, I drank without stopping. I became giddy, and then must have passed out. I remember nothing else, except waking up a moment ago, finding myself alone. My parcel gone. But what could they have wanted, Holmes? It's obvious, Watson. They were seeking some poor soul on whom to test their vile concoction. Tell me, could this bottle be the one they gave you? I can't say. It could be. I feel ill just looking at it. It has a unique flavor. Rather tasty, I might add. There's no mistaking my senses. This contains turnips. In fact, a liberal amount. But where are you off to, Holmes? Watson, it is time to seek out the distillers of this unique brew. If they are located in this district, they may have much to tell us. Thế làm sao để tìm? You found the intoxicated man. Intoxicated man là ai? Warehouse số 12. Có lẽ mình xem một tí rồi thì quay về quán rượu. Back to Karen. Hey. Ô, lạc con mẹ mất rồi. Đều biết mình đang đi đâu. Ui ôi. That part of the warehouse seems an ideal place to hide, but it would be difficult for anyone to get there. So, what about it? I am missing something. Đâu hiểu gì hết. Đâu hiểu gì hết. Cái nào? Sao nhà này đèn sáng vậy? Không mở được thì đèn sáng làm đéo gì. Tắt đi nữa tốn điện. Oh, my aching head. I feel terrible. Quá sợ nữa rồi. Chạy một phòng. Nepalese house. Smugglers. Wow. So, what about it? I am missing something. Tự nhiên mình lại tìm ra được chỗ. Đây xem. Nói chuyện vậy. Hello to you again, sir. I won't waste time. We have discovered new details that may lead us to this elusive seaman. Most significantly, the man has a missing eye and wears a silver ball in its place. By God, that can be no other than
dirty Summers. A nasty brute, that one. Where could one find him? He must have signed on with a ship, because he was here last night looking to hire some men. How did he behave while he was here? He gave me extra to secure the private table behind that curtain. During his time here, men of all sorts came and went, seeking positions. However, he seemed nervous and fearful, as his knife was unsheathed and ready the whole of the night. May I examine this table behind the curtain? Certainly, if it will help. These cuts seem quite recent. There are 4 symbols. Những hình như nhảy múa. Chỉ có thế thôi. Have you found anything of importance, sir? Excuse me, sir. Could you... I'm in no mind to talk. Leave me to my drink. Have you found anything of importance, sir? Giờ đi đâu? Đi đâu về đâu? Suy nghĩ tiếp xem nào. Chai chắc là cái chai mà thằng kia được cho uống. Quay lại nhà thằng này. So, what about it? I am missing something. Không phải đá ấy. So? I assume this is your special recipe? That depends on who's asking. If it's the law, then I have nothing to do with this. If you're a customer, 2 shillings gets you a taste. A fair price indeed. Unfortunately, this vintage is a bit full-bodied for my taste. But I would be very happy to recover a parcel that went missing near this very spot. Tìm lại được cái phong thư thằng say ban nãy, mà làm nào đi cho nó như đây. Chả. Ở đâu rồi?
the fuck? Đã say lại còn hay đi lại. Sao tìm? Đâu có đây đâu. Còn cái gì không? Cái này. Đưa cái này ra. What? One other thing. Have you seen this before? Yes, I saw it. One of the dock workers, an odd sort, gave it to a gang member, Brannock. He wanted Brannock to join their gang or I don't know what. Must have been nigh on 2 weeks ago. 2 days later, he went missing and not a word since. This man who gave your friend the pendant, can you describe him? Not very tall, strong, wearing a red cap, and he with a hare lip. You could likely find him near Warehouse 12. He told Brannock he worked there. Thank you. By the way, my friend the postman feels badly used. You should change the recipe. Oh, I was sure of that. Turnips weren't near rotted enough. Maybe they need a longer soaking in the gutter water. Now, off with the pair of you. Mình vừa thấy nó nhắc đến cái nhà kho 12 thì phải. Nhà kho số 12. Warehouse 12. Thì thực ra nó hiệu work. Yeah. Why the fuck is warehouse 12? Kho số 12. Gì đấy? Ông thủ đầu mưng mù. Đây giống mấy cái nhà kho số What a pity. The window is closed and the front door is barred. We must gain entry. But how? But why in blazes are we breaking in? Holmes! Ủa, mình tìm đúng rồi hả? Chắc vậy. Chắc vậy hả? Ha, ha, ha. Có số ha. Vui tính ha. Ở đây, số ở góc này. Ồ, ăn mày vậy đá. Này trông có vẻ là... Yes, there is something here. Yes, there is something here. Yes, there is something here. Rồi sao? Yes, there is something here. What a pity. The window is closed and the front door is barred. We must gain entry. But how? Làm thế But nào why để in nhà kho blazes này- are we breaking in? Holmes! Ô, cái gì? I need something. Trèo lên à? Trèo lên chui vào. Rồi. Lấy gì trèo? Thang. Đem thùng ra kê lên.
bắp xem thằng say khướt có đây không. Have you found anything of importance, sir? Ồ. Ồ. Mình có cánh tay này. Cánh tay như thế thì thử. Ồ, hình như được này. Good news, sir. Here is what you were waiting for. À, chính là đưa gói hàng cho ông này à? Oh, thank you, sir. I could kiss you. Here now, you can't just leave this laying about like that. Lord love you, the scrapers are what it is. Well, come now, let's celebrate with a drink. This should prove useful. Have you found anything of importance, sir? Canh này đó. Để gọi thêm người lên canh xem nào. Yêu Vân. I need something. I need something. Khó vậy, hơi đau đầu quá. Còn yêu vừa thôi. Thế á? Thấy nó lấp đó ở cỏ nhỉ? Ở đây này. Không. Không, ban nãy thấy nó lấp đó thôi. Bây giờ biết rồi. Nó lấp đó. Mình còn thiếu một sợi dây thừng để kiểu như trộm ấy, quăng giày móc vào cái kia. Khó vãi, chẳng có một cái gì nó
Hướng tới sợi dây coi. Tôi lên hướng dẫn. Sợi dây thừng. May không? Không cái méo gì đâu. Đâu nhỉ? Đi ra khỏi quán. This old rope seems intact. No trace of soot present. Ôi, đầu não quá. Kiểu này dễ nốt đoạn này để dừng. Đó, bây giờ thế này. Ủa, treo vào đi. Rồi sang Watson làm cái gì? Lau cho sạch cái kính mà cho bẩn cái tay. Vải đá. Bravo, Holmes! Ah, it bites! A splendid catch, Watson, but I prefer to let it go. After you. Watson, Watson. Sao lại vứt sợi dây đi? This should prove useful. Lấy cái này đã. Kobe, vô tịch, Mỹ, sinh, Boston, Massachusetts. Đây kiểu như hộ khẩu, passport bây giờ, passport ở Amos Kobe. Look, Watson, a page torn from an American passport. One Amos Colby, 36 years old, from Boston, Massachusetts. He arrived here just 3 weeks ago. What business did he have here? This drawing on the back of this page, it resembles some vision of a demon, and... Good God, Holmes! It was drawn with blood! Vãi. The end of this hat pin is covered with blood. It would seem likely that whoever cut themselves with this pin is also the artist of this demoniac image. Here now, this is hardly reassuring. I need something. Lấy cái gậy, lấy cái gậy. Someone has emptied these cases of sailcloth to hold something very different, but still suited to their particular form. Oh my God, Holmes, you do not mean that all these crates are better called coffins? Có thể. Tức là những cái thùng này thì có thể chứa nhiều thứ khác nhau, là chuyện bình thường. Tuy nhiên thì nó phải vừa với cả cái, nó phải phù hợp với cả đồ vật đựng bên trong. Nhưng đây thì nó chỉ có một cái đèn này, một cái đèn. Có khi là bọn nó vận chuyển người. Ôi, có vết máu này. Blood! Cậy đây chứ. Chỉ máu. Thế à? Sails, and according to this tab, the cases measure 2 meter by 1 meter by 1 meter. Kích cỡ là 2 mét, 1 mét, 1 mét.
kia xong rồi xem là bên trong có cái gì. Cái này 4 lần rồi đấy. giếng kiểu vẹo thế này. Ủa? Cái dây nối với bên kia. Cái này đổ cái gì vào đây? Đường ống đây. Này là cái gì đây? Mình vẫn méo hiểu cái dây dùng để làm gì. Ủa, buộc thế rồi cái thùng có ra đây đâu? We can't do this in such a way. How could we lift up this weight? Let us pause to consider the facts, Watson. No mystery can resist an agile mind. Phải buộc nó vào cánh cửa, đúng không? Xong rồi thả cái thùng xuống. Nước. Rồi. Đầu dây ngắn bảo bố làm sao mà buộc được. Mình mất mẹ cái dây rồi còn đâu. Đoạn này làm sao nhỉ? Mấy cái này dùng được không? Tác dụng gì? We can't do this in such a way. Cửa quá How nặng. could we lift up this weight? Let us pause to consider the facts, Watson. No mystery can resist an agile mind. Vãi, điều vãi, rõ ràng là dây đếch được mà. Đấy này. I cannot do this. Dao.
ra là Bravo, một giây là Holmes. phải ấn một lần vào cái dây, coi như mình cầm một đầu dây, sau đấy mình ấn vào cái vật mình muốn buộc. Watson, we must inspect this place carefully and leave no stone unturned. We have little time. Good God. Holmes, where are we? Tread lightly, Watson. This place seems alive and watchful. Kinh thế. Watson, Watson. Mẹ, sao nó lại ở trên kia? Nó phải đi cùng mình chứ. Đéo gì mẹ như vào mua mộ cổ thế này. Vẹo gì đây? Bức tường, bức tường. Bức tường khác. Đây có phải phù hợp mà. Phù hợp mà anh ơi. Vừa in sinh thế này. Có 2 bức tường cả. Trên xuống vậy. Hình như nó sẵn rồi, mình phải bấm theo một 2 bức tường. Sao cái đèn nó hình nó ở độ cao khác nhau, từ trên xuống. Ôi, mới đây mà đã gần 1 tiếng nữa. Tạm dừng ở đây. Save lại. Tạm biệt anh em nhá. Tạm biệt anh em, hẹn anh em một lúc nữa chúng ta sẽ tiếp tục K2 với một tựa game rất là hay. Hy vọng anh em sẽ đủ tỉnh táo để mà xem. Bye bye.